This prolific offense of Gonzaga, they shoot the ball better. Ồ, như vậy là tip off luôn rồi. Và tip off bóng dành cho các cầu thủ Gonzaga. Một góc quay nó hơi xấu một tí nhưng mà tôi không sao. Cầm bóng hình như là Thảo Vi, chính xác rồi. Cú ném mid lên đầu tiên, chưa có điểm. Ui, góc máy này lạ quá. Mọi người đợi mình một chút nha, để mình kiếm cái box score. Finished her last 11 games, averaging 11 boards per contest. Espen Miller-McGraw with it here, travels. Ui, chết rồi, trận này không có box score rồi. Lady Griz uniform, Maggie Espen Miller-McGraw travels, ball back to Gonzaga. 9:29 to go, first quarter, no score. And the coaching staff here really wanted Espen Miller-McGraw to pull the trigger there. That was a good look, and especially today, Ace, against. Mọi người kiểm tra giúp mình một chút về đường hình đường tiếng nha, xem có cần tăng giảm gì không thì có thể report lại ở trên khung chat để mình chỉnh nha. Những bước đầu để bước vào chuyên môn trận đấu này. Vẫn chưa có điểm số được ghi dành cho Gonzaga. Rebound đến từ Montana. Montana pushes the pace. Matt Koenig into the front court. 1 minute in, we're still scoreless. Đây là trận đấu đầu tiên thuộc mùa giải mới NCAA của cả Gonzaga và Montana. Đột phá vào trong pin, layup chưa có điểm. Đó là tình huống phòng ngự có lỗi tới từ các cầu thủ Gonzaga. Hơi mờ à? Không mờ là mờ do link đấy chứ không phải là do ấy đâu. Cái đường link này nó vẫn chưa được ngon lắm. Ui chết rồi, lag rồi. Hammered from behind by Maxwell. Lady Griz will try and score their first points of the season at the free throw line. Sẽ là 2 quả ném phạt dành cho Montana. Đội chủ nhà ngày hôm nay. Một phát trắng ra ngoài. Các bạn đang có mặt ở điểm cầu này, điểm danh giúp mình 14/11 nha. À đừng điểm danh thế nó bị block. Anh em điểm danh số 25. Điểm danh số 25 là tổng của số 14 cộng với số 11. Là số áo của ai thì chắc chắn là mọi người biết rồi. Đây hình như là Ejim kích ra ngoài, wide open 3. 3 điểm được ghi dành cho Thảo My. Cú ném chính xác đầu tiên của Thảo My ở góc không độ với quả 3 đầu tiên của trận đấu này. Trọng tài xác định là một offensive foul. Offensive foul tới từ Montana và bóng quay trở lại với các cầu thủ Gonzaga. Có 3 điểm đầu tiên rồi. Last year scoring was not an issue for the Montana Lady Griz. Đây là Thảo Vi phối hợp cùng với các đồng đội. Thực sự là mình chưa biết các đồng đội của Thảo My và Thảo Vi tên là gì. Biết mỗi chị Ejim thôi. Ejim side step mid range chưa có điểm. 2 phút đầu tiên trôi qua, tỷ số đang là 3-0 rồi. Đột phá vào trong pen tới từ đội chủ nhà. Phòng ngự rất rát. Ejim đang là người theo sát đối với trung phong bên phía đội bóng áo trắng. Như vậy là có một tiếng phạm lỗi rồi. Lỗi thứ hai. Lỗi đồng đội thứ hai của Gonzaga. Đội hình hôm nay của Gonzaga sẽ có Ejim, có Maxwell, có một cầu thủ nữa, đó là Eliza Hollingsworth. Cùng đó là hai chị em nhà Trương Twins. Có một tình huống ghi điểm đáp trả tới từ các cầu thủ bên phía Montana. Đó chỉ là 2 điểm thôi. Cảm ơn tất cả mọi người đang vào đây nha. Cut and shoot 3, chưa có 3 điểm. Cú ném là của Maxwell. Đột phá rất nhanh từ đội bạn, kích ra ngoài, wide open ở góc không độ, nhưng đó là tình huống thổi lỗi rồi. Một lần nữa là lỗi tấn công tới từ Montana. Bên phía đội bạn ngày hôm nay thì sẽ có Bartsch, có Gifeller, có Kaylynne, Bruno và Estamin. Người cầm bóng chính của Gonzaga vẫn là Thảo Vi, phối hợp cùng với Thảo My.
Đột phá rất nhanh và đó là 2 điểm được lên dành cho Trương Thảo Vi. 2 điểm số đầu tiên được ghi của Gonzaga đều được ghi bởi chị em nhà Trương Twins. Ném 3 đáp trả không có 3 điểm. Nỗ lực outscore rebound. Nỗ lực box out nhưng chưa thành công. Mạng bị giật rồi. Mọi người có thể F5 lại hoặc là chuyển qua những đường link nó nhẹ hơn nha. Như kiểu link SD hay link HD chẳng hạn. Còn cái đường link này thì nó đang không thực sự nét lắm thôi. Bruno đột phá, đường truyền thủ hay. Và bóng quay trở lại với Gonzaga. Mọi người nếu cảm thấy đường hình và đường tiếng ok rồi thì cho mình xin một chữ ok lên khung chat nha anh em ơi. Đang là một khởi đầu rất tốt của các cầu thủ Gonzaga. Xoay sở hay và đó là 3 điểm nữa được lên. Đó là tiếng ném 3 điểm của Maxwell. 8-2 dành cho Gonzaga. Thủ tương đối rát tới từ đội khách. Tiếp tục đột phá trong bên một nhịp pump fake. Cú ném có điểm của Montana. Đó là điểm số của Bruno. Chạy cắt hay. Wide open một mình một rổ và đó là điểm số tiếp tục được lên. Điểm số được ghi có lẽ là của Hollingsworth. Em chào anh Thỏ ạ. Chào tất cả mọi người ạ. Chạy đáy hay. Và đó tiếp tục là điểm số được lên dành cho đội chủ nhà. Trận đấu đang lên điểm đều hơn ở những phút vừa qua. Thảo My là người cầm bóng, quyết định đột phá. Spin move, pump fake kích ra ngoài chưa được. Một turnover dành cho các cầu thủ Gonzaga. Khoảng cách đang là 4 điểm. Thời gian của Q1 còn 5 phút 48 giây. Trọng tài xác định là một tình huống lỗi chạy bước. Traveling. Chắc chắn là chạy bước rồi. Đó là lỗi của cầu thủ mang áo số 20 bên phía Montana. Chưa biết tên là gì. Ui, cách xếp lên vào đông ấy. No, the Heward family dialed in for this one tonight. She's got the Heward mentality is what it sounds like. Just that Thảo Vi vẫn đang làm rất tốt nhiệm vụ cầm bóng và phân phối bóng của mình. Có screen, chống trải Thảo Vi for 3. 3 điểm được nữa được lên dành cho Trương Thảo Vi. Side step và ném 3 cực kỳ mượt luôn. Điểm số thứ 5 của Thảo Vi rồi. 13-6, khoảng cách là 7 điểm dành cho Gonzaga. Đép cũng đang rất căng. Tiến vào trong bên. Rất mạnh mẽ và đem về 2 điểm dành cho các cầu thủ Montana. Phản công nhanh. Một tiếng fast break nhưng bây giờ thì chậm lại rồi. Sau đó là một tiếng để mất bóng. Thời gian còn khoảng độ 5 phút nữa của Q1. Thủ hay. Thủ rất tốt đó là Thảo My. Chính xác là Thảo Vi. Quyết định đánh chậm. Shot clock còn tận 20 giây cơ. Có screen. Ở vòng ngoài chống trải các and shoot 3 và có 3 điểm nữa được lên dành cho Gonzaga. Gonzaga đang ném 3 cực kỳ cháy và vừa rồi là cộng 1 kiến tạo dành cho Thảo Vi. 16-8, khoảng cách đang là 8 điểm rồi. Khởi đầu Q1 rất tốt. Điều đáp trả không thành công của Montana với một tình huống ném 3. Hình như là Thảo My đã được thay ra sân rồi. Trên sân còn lại Thảo Vi. Có hỗ trợ. Kích ra ngoài. Vẫn là khoảng trống. Các đang sút tiếp. Nó vẫn là những cú đánh của Maxwell. Như vậy là có timeout rồi. Timeout tới từ Montana khi mà họ đang để cho Gonzaga cực kỳ chống trải với những cú ném ở ngoài vạch 3 điểm. Khoảng cách là 8 điểm. Thời gian của Q1 còn 3 phút 50 giây. Do thời gian hơi gấp gáp với đường link nên là mình chưa chuẩn bị thật có thể đồng hành với những diễn biến của NBA nha. Khi ngày mai thì NBA sẽ nghỉ.
Một quy là 10 phút nhé. Rồi, chúng ta sẽ quay trở lại với những diễn biến tiếp theo của quy 1. Còn khoảng 3 phút 40 giây. Đột phá vào trong. Cú ném có điểm của số 1 bên phía Montana. 16-10. Thảo My cũng đã quay trở lại sân. Đang cầm bóng là Thảo Vi. Đã có lỗi kéo người. Sẽ là bóng biên dành cho Gonzaga. Năm ngoái hình như là Gonzaga đứng đầu bảng xếp hạng mùa giải chính, mùa giải regular. Còn vào sâu playoff thì mình cũng không nhớ rõ lắm. Chạy bài hay, có khoảng trống, các đá sút 3. Tự dưng lại mờ. Có điểm số được lên dành cho Gonzaga. Đó là tình huống rebound của Ejim và ghi điểm luôn. Có một steal rất trống trải và chắc chắn là 2 điểm được lên. 20-12. Một lần nữa khoảng cách được kéo thành 18 điểm, nhầm 8 điểm. 4 điểm liên tiếp của Ejim. Chào Tiến Brian nha. Nay thì hàng thủ của Gonzaga cũng đang đép cực kỳ căng. Đột phá, có lỗi cản người. Sẽ là 2 quả ném phạt dành cho Montana. Lỗi hình như được tính dành cho Thảo My. Đây thực ra thì không phải lần đầu tiên mà mình bình luận những trận đấu của hai chị em nhà Trương Twins vào mùa hè vừa rồi, khi mà hai chị em đã về đồng hành cùng với đội tuyển quốc gia Việt Nam tại SEA Games 32 diễn ra tại Campuchia. Thì mình cũng đã may mắn đồng hành với đội bóng trong những trận đấu của giải đấu 3x3. 20-14. Ejim. Bóng được trả lại dành cho Thảo Vi. Chính xác đây là Thảo My. Thảo Vi được cho ra nghỉ rồi. Ejim đột phá rất khỏe, đường chuyền khôn ngoan. Nhưng sau đó là một tình huống thủ hay. Trọng tài xác định sẽ là một tình huống bóng luân phiên và bóng quay trở lại Montana. Very quick trigger, and you know what though, this might be beneficial for the Lady Griz though. That fire, that spark, it usually comes from Dani Bartsch just doing all the dirty work underneath. Đây là lần đầu bình luận bóng rổ nữ của Mỹ nên là cảm giác các chị đánh rất nhiệt luôn. Đột phá tiến vào trong pin, kích ra ngoài vạch 3 điểm. Vẫn chưa phải là cú dứt điểm của Montana, bây giờ là jump shot. Nhưng trọng tài xác định là đã có lỗi trước đó. Looking confident, isn't she, in like her first ever collegiate game? It doesn't look that way. Đã có lỗi từ trước nên chỉ là một tiếng phát bóng biên thôi. Đó là pha phạm lỗi của Maxwell. Second foul from Maxwell too. So first one really into foul trouble on either side. Macy Heward on the baseline inbounding foul. Đã có một tiếng phạm lỗi. Gina Tình huống diễn ra ở trong khu vực hình thang. 2 on Maxwell, 2 on Ejim, and those are, I mean, that's a huge portion of Gonzaga scoring. Massive and ace. That's the 15th foul on Gonzaga. Như vậy là Gonzaga đã phạm đủ lỗi đồng đội rồi. Nên bây giờ Montana sẽ được bước lên vạch ném phạt với bất cứ lỗi nào tiếp theo của Gonzaga. Gina Marxen at the line, 86%. Một phạt đầu tiên thành công. The junior out of Sammamish, Washington. All Big Sky honorable mention. 2 phạt gọn gàng để rút ngắn khoảng cách xuống còn con số 6. 14-20. Quy 1 còn khoảng 2 phút 02 giây. Như vậy là shot clock tấn công của giải đấu này sẽ là 30 giây thay vì 24 giây giống như các trận đấu của NBA. Hảo Vi vẫn đang là người cầm bóng chính.
Chưa cần gọi yểm trợ. Bóng dành cho Thảo My. Chuyển hơi khó nhưng vẫn là bóng dành cho Gonzaga. 8 giây. Eliza Hollingsworth has it just inside the arc. Còn 4 giây thôi, cần phải dứt điểm nhanh. Đó là cú ném chưa có điểm số được ghi. Một phút 25 giây cuối của Q1. Bóng đang trong tay của Montana. Dani Bartsch has it up top for the Lady Griz. 1:20 to go first quarter. Now Carmen Gfeller back Thủ in the tương game. đối sát. Thảo My đang là người theo kèm số 12 của đối phương. Và có một cú steal chưa? Có steal dành cho các cầu thủ Gonzaga. Trọng tài bắt lỗi tấn công. Trọng tài bắt lỗi tấn công của số 20 bên phía Montana. Đó mới là lỗi đồng đội thứ tư của Montana thôi. Cái chị ném phạt hay hơn cả Janet. Janet thì ai chả hay hơn. Riêng về khoản ném phạt. Trương Thảo My. 1 phút cuối. Những đột phá của Thảo My kích ra ngoài. Ở phía trong đột phá hay nhưng vẫn chưa là điểm số được lên. Từ lúc sau timeout thì Gonzaga đang ghi điểm không được sự tốt lắm. Step back 3. Cú ném miss của các cầu thủ Montana. 42 giây cuối. Thảo My cầm bóng. Có hỗ trợ. Deep 3 từ Thảo My. Thảo My for 3. 3 điểm từ góc 90 độ của Trương Thảo My. Và đó là điểm số thứ 6 của Thảo My rồi. 23-14. Khoảng cách là 9 điểm. Thời gian còn 20 giây. Có lẽ là Montana sẽ sử dụng hết những tình huống thời gian tấn công này. Có screen. Đột phá vào phía trong. Không có điểm số được ghi dành cho Montana. Và lại là tình huống phạm lỗi. Và bây giờ sẽ là 2 quả ném phạt dành cho các cầu thủ đội Gonzaga, khi mà đội chủ nhà đã mắc đủ lỗi đồng đội. Sẽ có 2 quả ném phạt cho Gonzaga, khi vừa rồi là lỗi đồng đội thứ 5 của các cầu thủ Montana rồi. Đội này tên đầy đủ là Montana GRIZZLIES. Cũng GRIZZLIES à? Như là một phạt chưa thành công. Câu được off foul, chính xác luôn. Câu được off foul á. Đang tấn công thì bị phạm lỗi. Chính xác ở quả phá thứ 2. 24-14. Khoảng cách lớn nhất đầu trận được tạo ra. Đó là 10 điểm. 4 giây cuối. Thủ hay và có một cú steal. 1 giây. Kịp làm gì không? Ui, tưởng có 3 giờ beater. Nhưng khoảng cách 10 điểm trước khi bước vào Q2 là một khoảng cách cực kỳ tốt rồi. Đặc biệt đây là một trận đấu làm khách. Hiện tại thì Thảo My đang có 5 điểm, còn Thảo My thì có 6 điểm. Thảo My thì có 2 quả 3. Thảo My có được 1 quả 3 và một tình huống layup cực kỳ khéo léo. Và hai chị em nhà Trương Twins cũng đang là 2 người dẫn đầu số điểm trong danh sách ra sân của Gonzaga Bulldogs ngày hôm nay. Montana, đó là vài cái điểm của số 12. Bỏ một buổi làm coi lại, cảm ơn rất nhiều nha. Cảm ơn bạn Thích Phạm. 24-16. Thảo My có screen, phối hợp đánh vào trong bên, rất khỏe nhưng chưa có điểm số được ghi dành cho Gonzaga. Chị em nhà Trương Twin đang một người có 5 điểm. Thảo Vi có 5 điểm và Thảo My có 6 điểm nha. 7 phút của hiệp đấu thứ 2. Chạy bài tương đối thoáng nhưng chưa có khoảng trống dứt điểm dành cho đội chủ nhà. Đột phá vào trong bên rất nhanh và có 2 điểm nữa được lên dành cho Montana. Đang là một khởi đầu khá tốt của Montana GRIZZLIES trong hiệp đấu thứ 2 này. Khoảng cách được kéo về con số 6. Rất dẻo, side step, ném 3 điểm, bóng tráng ra ngoài, chưa thành công. Vừa rồi là cú ném của Thảo Vi.
three rattles out for Kaylyne Truong. Montana with a three could cut it to a single possession game. Macy will Tiếp look tục to là một do quả it ném ba here. nữa, lần này cũng không Front thành rim, công. no. Và bóng And the dành cho threes Gonzaga. falling yet. 0 of 6 now for the Lady Griz. Khóa phòng làm việc để xem. Vậy là có timeout tới từ Gonzaga khi mà họ đang khởi đầu không tốt ở Q2 này. Timeout Gonzaga. That will lead us to our media Timeout từ Gonzaga. The Bulldogs 24, Montana 18. This is Lady Griz basketball from their 24-18. Vẫn chưa ghi được điểm số nào ở trong hiệp đấu thứ hai này. Nhưng khả năng phòng ngự vẫn đang là một điểm tích cực của Gonzaga khi họ đép rất là căng. Cảm ơn bác Arthur Morgan nha. Sắp tới thì bác nhớ đồng hành với tôi trong mấy cái giải bia nhá. Sắp đánh rồi đấy. Đây là ông Brian Holsinger, huấn luyện viên của Montana Grizzlies. Cái quảng cáo là do quảng cáo của Đường Linh nhá. Này mình chịu. Chống trải này, tiếp tục là quả ném ba. Vẫn chưa thành công, có rebound. Kích ra ngoài, lại là một quả ba nữa của Maxwell. Bóng vẫn tráng rổ. Tài xác định là bóng luân phiên. Và bóng quay trở lại với các cầu thủ bên phía Gonzaga. Xin chào Ngọc Dung nha. Đây là giải đại học NCAA của Mỹ. Step back three. Có 3 điểm được ghi dành cho Montana. Vẫn đang là một hiệp đấu thứ hai cực kỳ bùng cháy tới từ đội chủ nhà. Họ đã ghi được 7 điểm ở trong hiệp đấu này rồi. Còn với các cầu thủ Gonzaga thì họ chưa có điểm số nào. Đang gặp khá nhiều khó khăn trong đợt tấn công. Vẫn còn bóng biên. Vẫn sẽ là bóng biên dành cho Gonzaga. Yvonne Ejim back in for the Bulldogs. She'll take the spot of Eliza Hollingsworth. Còn 15 giây cho shot clock tấn công. Vậy là Thảo My được rút ra. Cầu thủ mang áo số 5 được tung vào sân. My số 11, còn Vi là số 14 nha. Ejim cũng đã quay trở lại sân rồi. Cầu thủ có số điểm trung bình nhiều nhất mỗi trận ở mùa giải trước và câu về thành công 2 quả ném phạt. 2 quả phạt dành cho Ejim. Cầu thủ có số điểm trung bình và số rebound trung bình nhiều nhất mỗi trận của Gonzaga mùa giải năm ngoái. 2 quả ném phạt dành cho Ejim. Một pha thành công. Số 22 của Montana. Không giống lắm. 2 phạt gọn gàng. Ném phạt thế này là chắc chắn hơn Giannis rồi. 26-21 và 2 điểm đầu tiên trong hiệp đấu này của Gonzaga. Một block, có một block được dành cho đối phương của Ejim. Đường chuyền nhanh. Đây là Maxwell, behind the back, step back mid range, có 2 điểm dành cho Maxwell. Footwork rất đẹp. Behind the back, side step, một cú mid range ghi điểm. 28-21, khoảng cách là 7 điểm. Double team, đường chuyền ra ngoài, ném 3 ngay, không thành công rồi. Và rebound dành cho các cầu thủ Gonzaga. Thảo Vi, Ejim ở trong pin, rất khỏe và một lần nữa sẽ là 2 thiếu ném phạt. À không, có vẻ trọng tài bắt một tình huống lỗi chạy bước của Ejim. Ai chưa được vào nhỉ? Q2 còn 4 phút 30 giây.
On the floor right now for Montana, Bartsch, Stump, Và đang là Marxen, những tình Griz, huống Slade, thủ and dôn Espen cực kỳ Miller-McGraw. chắc tới từ các cầu thủ Marxen bên fakes phía the pass, Gonzaga. pull for Có three. khoảng Gina trống với một tình huống Marxen fake down shot. the hatch. Tung ra một quả Gina ném with ba a couple cũng triples rất hay early tới từ on. Montana. And Montana's within 4. Khoảng cách còn lại có 4:14 to 4 play. thôi. This has been a much better second quarter offensively Ejim. and defensively for the Lady Griz. Tiếp tục là bóng của Thảo Vi. In the corner, it's Kaylynne Truong. Ejim back to Truong. Chưa ném, đột phá vào trong pin, ném mid range, chưa có điểm số được ghi. Rồi có điểm tiếp tục đến với Montana. Marxen to the front court, hits the perimeter, puts the brakes on. Đây, số 22 của Montana, đột phá chưa thành công, nhưng vẫn còn bóng biên dành cho đội chủ nhà. Nay thì hiệu suất ném 3 của Gonzaga đang là 6-14, còn đối phương đang là 2/9. And she started 29 times last year. I was wondering what the starting lineup would look like. If you can have Gina Marxen off the bench, that is incredible. Thảo Vi vẫn đang có một số phút rất nhiều trong đội hình của Gonzaga ngày hôm nay. Thủ hay của Thảo Vi, áp lực phòng ngự rất tốt và có một tiếng phạm lỗi. Phạm lỗi của Montana. Xin chào LTK nha. Nay tôi bỏ mấy đứa ao hồ để xem Trương Tuyên. Cảm ơn Arthur Morgan nha. Nay ao hồ đánh với ai nhỉ? Khoảng cách 4 điểm này. Cần phải đánh tương đối chắc bóng. Nhưng mà khoảng cách không còn quá nhiều nữa rồi. Trương Thảo Vi phối hợp cùng với cầu thủ má số 5. Ejim, side step mid range, có 2 điểm của Ejim. Nhưng trọng tài vừa bắt một lỗi gì đó. Trọng tài vừa bắt một lỗi gì đó mà không công nhận điểm số được ghi bên phía các cầu thủ Gonzaga. Như vậy đang có một chút họp bàn lại từ tổ trọng tài ở tình huống vừa rồi. Thực sự là chưa rõ tại sao lại không công nhận điểm số và chưa biết là lỗi gì. Nay gặp Miami Heat à? Căng đấy. Như vậy là điểm số đã được công nhận rồi. 2 điểm đã được lên dành cho Gonzaga và điểm được tính dành cho Ejim. Điểm số thứ 8 rồi. Field goal đang là 3/5. Cùng với đó là có 2 rebound, 1 kiến tạo, 1 steal, 1 block. Quyết định bắt trap. 3 phút cuối của Q2. Cầu thủ đang cầm bóng bên phía Montana là số 22. Cầu thủ mà khá nhiều người bảo giống người Việt Nam. Đột phá vào phía trong. Phòng ngự hay của các cầu thủ bên phía Gonzaga, nhưng có vẻ như trọng tài đã thổi lỗi. Tỷ số đang là 30-24. Khoảng cách đang tạm thời là 6 điểm. Khi mà trận đấu này ở hiệp đấu thứ 2 đang còn khoảng 3 phút nữa. Cut and shoot 3. Không có 3 điểm nhưng có off rebound. Một block dành cho Ejim. Nhưng bóng vẫn dành cho các cầu thủ đội chủ nhà. Thảo My đã quay trở lại sân. Checking back in for Gonzaga is Eliza Hollingsworth. You're seeing why Ta có thể thấy là Thảo Vi từ đầu trận đang có khá ít những số phút nghỉ ngơi và gần như là đóng góp toàn bộ số phút trên sân. If you're the Lady Griz, be aggressive here. 3 zags on the floor with 2 fouls. It's a great observation. You can really hamper what Gonzaga wants to do. Vẫn đang là những nỗ lực thủ zone kết hợp với thủ 1-1. 5 giây cuối. Còn 5 giây thôi. Đó là tình huống thủ thành công. Thủ thành công và có cướp bóng của Thảo My. Thảo My có một cú steal. Chuyển lại cho Thảo Vi. Quyết định đánh chậm khi mà đội bạn cũng đã về phòng ngự với một số lượng đội hình tương đối đông. Rất may là vẫn còn lại bóng dành cho Gonzaga. Ui, tôi cũng học Gonzaga luôn. Các bạn đang để cái tên là Gmail ấy nên là mình hơi khó đọc tên. Trương Thảo My.
Thảo Vi là người ra lấy bóng. Cú pump fake hay. Đột phá vào trong không có lỗi và cũng không có điểm số được lên dành cho Gonzaga. Great defense by GRIZZLIES. Thảo Vi ở SEA Games đánh full trận là điều chắc chắn rồi. Cú ném 3 khá lệch, không có điểm số, box out tốt và có rebound. 1 phút 45 giây cuối. Tiếp tục là hậu vệ dẫn bóng Trương Thảo Vi. Chưa cần hỗ trợ. Có switch người. Có khoảng trống ném mid từ số 5 của Gonzaga. Cũng chưa có điểm số được lên. Số 22 của Montana là Gina Marxen. Thực sự là tôi chưa kịp cập nhật tên các cầu thủ ở trên sân đâu. Thủ hay này. Đẹp rất căng. Và đó là một lỗi tấn công. Lỗi tấn công của Montana và có timeout. À đâu, không phải lỗi tấn công mà đó là timeout của Montana luôn thì phải. Chính xác là một timeout từ Montana, không phải là lỗi tấn công. Cái góc quay này nó đang hơi khó nhìn so với những trận đấu bình thường mà mình làm, nên là vẫn đang cần một chút thời gian để làm quen. Chưa quen với góc máy này. They could really give the home fans something to cheer about with just a mini spurt here down to the final couple possessions. So both these teams just so efficient from beyond the arc a season ago. Gonzaga was second ranked in the entire country. So you get a look at a coaching staff that has been with head coach Fortier for her entire 10-year tenure. Tình huống vừa rồi chính xác là một timeout từ Montana thôi, không phải là lỗi nha. Họ vẫn còn 14 giây tấn công. Thảo My đang là người theo kèm số 2 của Montana. Có khoảng trống ném mid, chưa có điểm số được ghi nhưng box out chưa tốt, vẫn có rebound cho đội bạn và sẽ có 2 quả ném phạt dành cho Montana. Dani Bartsch could score her first points of the new season. 2 quả phạt dành cho cầu thủ mang áo số 40. Bartsch, the junior out of Helena. 5.5 points. Một phạt vẫn thành công mặc dù bóng tráng rổ một lúc, sau đó mới rơi xuống. Lady Griz struggling to shoot it from the floor, getting it at the charity stripe. 72% free throw shooter. Dani Bartsch is good. Pha thành công của Dani Bartsch. 59 seconds to go. The Lady Griz weathered that 57 giây cuối của Q2. Thảo Vi vẫn là người cầm bóng. Có screen. Tiếp tục là Thảo Vi. Hơi khó. Đường chuyền hay. Và đó là điểm số được ghi dành cho số 5 của Gonzaga. Có thêm một assist nữa dành cho Thảo Vi. 32-26. Khoảng cách vẫn đang được đảm bảo ở mức 6 điểm. Chạy cắt khá tốt, nhưng Gonzaga vẫn thủ hay khi mà có sự hỗ trợ từ phía sau. Hẹp đẹp tốt. Anh Cuốn ở Tân An ấy. Không, anh người miền Bắc ấy. Inbound from the baseline. Koning is still confused at what the play is. She just gets it into Parag, who hands it right back to Matt. 25 giây cuối. Montana còn 10 giây. Hàng men của Gonzaga bắt đầu đếm ngược rồi. Thủ hay, nhưng trọng tài vẫn bắt lỗi. Trọng tài vẫn bắt lỗi và sẽ lại là 2 quả ném phạt nữa dành cho Montana. Same, and that's Hollingsworth's second foul. So back to back on possessions. It's been Dani Bartsch, the aggressor, trying to add 2 more at the free throw line. 8 rebounds. Tiếp tục là 2 quả ném phạt dành cho Dani Bartsch. Vẫn là những quả phạt thành công. Gonzaga rebound đang hơi yếu, đặc biệt là những rebound phòng ngự. Thành công cả 2 quả ném phạt. 28-32. Khoảng cách là 4 điểm. Và thời gian của hiệp đấu này còn 18,3 giây. Có lẽ là tận dụng nốt thời gian cho shot clock. Thảo Vi, behind the back, cú handle rất mượt. Vẫn đang tìm người hỗ trợ. Còn 4 giây, cần phải có phương án dứt điểm ngay.
Kayleigh Truong with two, gotta get Không one được. up. Macy Cú ném Heward, cuối cùng của Thảo My đã bị block. Và hai hiệp đầu đã khép lại. Với tỷ số đang là 32-28. Khoảng cách đang tạm thời là 4 điểm nghiêng về phía Gonzaga. Trước khi bước vào giờ nghỉ. Rồi như vậy là chúng ta sẽ có khoảng thời gian nghỉ giữa hai hiệp nhé. Khoảng thời gian nghỉ giữa hai hiệp. Sau khi khép lại hai hiệp đầu, tỷ số đang là 32-28. Có lẽ là chúng ta sẽ dành nhiều hơn về hai chị em nhà Trương Twist có thể đồng hành tiếp tục cùng với đội tuyển bóng rổ nữ Việt Nam trong những giải đấu tới đây, như là SEA Games hoặc có thể là xa hơn. Field goal tức là số lần ném rổ ấy. Field goal là số lần ném rổ nha. Số lần dứt điểm. They were, and Folly Dante led the way, had a double-double, 20 rebounds in that game. That Oregon beat Georgia by 11, so it was a good first test. The Grizz know what they're up against. Well, we'll get the men's test tomorrow. The women they are. Rồi, chúng ta sẽ quay trở lại với hiệp thi đấu thứ 3. Tỷ số đang là 32-28 khi hiệp 2 khép lại. Khoảng cách là 4 điểm. Vừa có va chạm ở khu vực hình thang và sẽ là một tình huống phạm lỗi của Montana. Tất cả mọi người điểm danh giúp mình lại số 25 nào để chúng ta bước vào hiệp đấu tiếp theo. Chúng ta còn lại 2 hiệp nữa thôi trong trận đấu mở màn của Gonzaga tại NCAA. Một pha để mất bóng nguy hiểm và đây là cơ hội tấn công dành cho Montana. Nhưng hàng phòng ngự của Gonzaga đã kịp lui về. Có khoảng trống góc không độ, ném 3 ngay, không có 3 điểm được ghi nhưng tiếp tục mất rebound. Gonzaga đang mất khá nhiều offensive rebound. Thêm một quả ném 3 nữa và lần này là 3 điểm được ghi dành cho Montana. One point game. Còn 1 điểm nữa thôi. 31-32. Thảo My. Ejim ở trong pin. Rất hay và and one. Có and one dành cho Ejim. Cực kỳ hustle luôn. Rất mạnh mẽ ở trong pin. Và có một tình huống ghi điểm đem về thêm một quả ném phạt nữa dành cho Ejim. Cơ hội cho một cú 3-point play. Ném phạt thành công để hoàn tất cú 3-point play nào. Chính xác ở quả ném phạt. Hiệu suất phạt của Ejim vẫn đang là 100%, 3/3. 35-31. Điểm số thứ 11 rồi. Tiếp tục là số 13 góc không độ, ném 3 vẫn thành công. Back to back three của số 13 bên phía Montana. Ném 3 kinh đi. 34-35. Ejim đột phá. Lần này thì không có điểm nhưng có off rebound. Reverse layup chưa có điểm. Nhưng Ejim tiếp tục nhặt được rebound. Sau đó thì đã có điểm số được lên dành cho cầu thủ mang áo số 12 bên phía Gonzaga. 37-34. Khoảng cách đang là 3 điểm thôi. Bằng đúng một quả ném 3. Cần phải thủ chắc hơn ở ngoài khu vực hình thang. Có tình huống phạm lỗi. Lỗi thứ 2 của Montana trong hiệp đấu này. Khởi đầu Q2 thì Montana cũng ném rất cháy. Và Q3 cũng vậy. Họ khởi đầu với 2 tình huống ném 3 điểm thành công ở ngoài vòng bán nguyệt. First time that we officially got a warning on Brian Holsinger. He went pretty nuts after that call. Karen Lausick said, okay, that's an official warning. Have to calm him down, but third foul is you. Mấy thằng em cụ bóng ném được như này thì không tới nỗi. Thảo My là người cầm bóng. Ejim ở ngoài vòng bán nguyệt. Có hỗ trợ. Tiếp tục chạy bài nhưng đó là một đường chuyền hơi vội. Và có turnover rồi. Chuyền bóng rất nhanh và chắc chắn là điểm số được lên dành cho Montana. Và lại là one point game. 37-36, một điểm cách biệt nữa thôi. Thảo My.
Đối mặt với cầu thủ mang số 2 của đối phương, quyết định đột phá ném mid. Chưa có điểm được ghi dành cho Thảo My nhưng có rebound này. Có rebound của Thảo My. Khoảng trống, đổ vào trong pen, tiếp tục ném mid. Nhưng vẫn là chưa có điểm số nhưng có rebound tới từ Ejim. Ejim đang làm cực kỳ tốt nhiệm vụ ở dưới khu vực hình thang của mình. Với liên tiếp là những tình huống off rebound và ghi điểm. 39-36. 7 phút còn lại của quý 3. Khoảng cách chỉ là 3 điểm thôi. Một pha thủ hay đến từ Ejim. 3 điểm cách biệt vẫn đang là rất ít ỏi. Và cần phải đánh rất chắc bóng từ Gonzaga trong khoảng thời gian còn lại. Try and weather the storm a little bit, so we'll have to see the substitution patterns here. It's a good problem to have, right? With all this talent of who you're going to play and when, but it's going to take some time to really find the perfect lineups and who you want on the floor at the same time. But again, it's a good problem to have, especially early in the season. Much so, and GRIZZLIES and G-Feller both with 3 right now. I think what hurts the Lady Griz bóng biên dành cho Montana. Those two. Gina Marxen, she checked in at the last stoppage, took the spot of Marxen on the floor. Đối mặt với Thảo My, thủ hay vẫn đang là Marxen. Thủ rất giáp từ Trương Thảo My, không có chỗ để đi luôn và shot clock violation. Một tiếng đép cực kỳ nhiệt tới từ Trương Thảo My và khiến đội bạn mắc shot clock violation. 39-36. Maybe it has sounded. We're just definitely Thảo My. coming from the ruckus Lady Griz crowd right now. Bóng dành cho Thảo My, vẫn đang tìm những sự hỗ trợ. Ejim ở ngoài vạch 3 điểm, đột phá vào trong. Spin move rất khéo léo nhưng không có điểm dành cho Ejim. Rebound của Marxen. Tiếp tục đối mặt với Thảo My. Một cái matchup đang được thường xuyên chúng ta thấy. Có switch người nhưng chưa thành công. Theo như hình với bóng luôn. Behind the back đột phá vào trong. Và and one. And one dành cho bên phía Montana. Một pha xoay sở quá hay. Điểm số là của Dani Bartsch. Are you kidding me, Dani Bartsch? Look at this. Unreal. Một tình huống dứt điểm theo phong cách của Stephen Curry. Ngã song song mặt đất rồi nhưng mà vẫn có một tình huống gẩy bóng vào rổ. Cơ hội cho một cú 3-point play dành cho Dani Bartsch và cũng là cơ hội để cân bằng tỷ số trận đấu này. Nhưng ném phạt không thành công. Rebound dành cho ai? Bóng trở lại với không, vẫn là Montana. Ejim đã mắc 3 lỗi cá nhân rồi. 3 lỗi cá nhân cũng hơi nguy hiểm. Nhưng đây mới là hiệp 3 thôi. Chưa phải là foul trouble. Khoảng cách vẫn đang là 1 điểm dành cho Gonzaga. 39-38. Marxen tiếp tục đối mặt với Thảo My. Lần này thì có hỗ trợ. Switch sang vị trí của Ejim. Lấy up khá khéo nhưng không có điểm số được ghi. Thảo My là người có rebound. Thảo My. Khoảng trống ở ngoài vạch 3 điểm. Ném 3 thành công. Đó là tiếng ra tay lạnh lùng ở góc 90 độ của cầu thủ mang áo số 5 bên phía Gonzaga. Một quả ném 3 cực kỳ quan trọng để kéo khoảng cách trở lại con số 4. Turnover của Montana. Cướp bóng hay. Eurostep chưa có điểm nhưng có rebound. Sau đó là một tiếng phạm lỗi và sẽ là 2 quả ném phạt dành cho số 10 của Gonzaga. Out of Redondo Beach, California, picks up the offensive board. Lady Griz, I mean, that was a costly turnover, but just 2 turnovers, Ace, in the last quarter and a half, and wholesale changes here before the media timeout, but Lady Griz going with a totally different 5. Fouls going on Gina Marxen, team's 4th foul. 2 quả ném phạt. We are not halfway yet in the 3rd quarter. Learning moment for the freshman Adria Lincoln as Callie Stokes is at the free throw line. Nhìn nữ ném con này hơn Denver. Một phạt thành công.
Người vừa có quả đá phạt thành công đó là Kayleigh Truong. Điểm số đầu tiên của cầu thủ mang số 10 bên phía Gonzaga. Nhưng quả phạt 2 thì không thành công rồi. Rất hustle tranh chấp. Ui. Trọng tài xác định là bóng luân phiên và nó quay trở lại với Montana. Khoảng cách được kéo thành 5 điểm, 43-38. Thời gian của Q3 còn khoảng 5 phút. Dani Bartsch. Tiến vào trong pin. Có 2 điểm được lên dành cho tiếng lay up tay trái vừa rồi của cầu thủ bên phía Montana. Khoảng cách là 3 điểm, 43-30. Có khoảng trống, ném 3 điểm. Có 3 điểm được lên nữa dành cho Trương Thảo My. 3 tình huống ném 3 điểm thành công trong trận đấu này. Vẫn đang là một khả năng ném 3 điểm cực kỳ tốt của Thảo My. Hôm nay là 3 quả rồi. 9 điểm cả, 9 điểm dành cho Thảo My. 46-40. Khoảng cách là 6 điểm. Thủ hay. Và có một tình huống đẹp cực kỳ nhiệt luôn. Bóng quay trở lại với Gonzaga. Thảo My quyết định chậm lại. Có screen. Thảo My có lại bóng. Behind the back. Còn 13 giây. Vẫn đang có những cú handle rất khéo léo. Không có lỗi của đối phương. Tranh chấp cực kỳ quyết liệt. Và bóng dành cho ai nhỉ? Hôm nay thì Thảo My đã cứu từ hôm nay. Hôm qua thực ra là ngâm cứu rồi, nhưng mà đến sáng nay thì đang kiểu là hơi lo lắng về cái vấn đề linh các thứ, nên là mình quên mất số áo của các cầu thủ bên phía Gonzaga. Cuối sinh ra bao nhiêu á? Mình loanh quanh đoạn cuối 9x và đầu 2K nha, loanh quanh đoạn đó thôi. Còn cụ thể thì chắc là cũng chưa tiện tiết lộ. Phối hợp khá hay. Có cái hướng phạm lỗi. 2 quả ném phạt dành cho Montana. Lỗi vừa rồi là của Mau Ojuku. Rất may là không có N1. Vừa họp vừa xem chương twist hay quá. Một phạt thành công của số 20 bên phía Montana. 41-46. Các chị em ném phạt chuẩn đấy. 2 phạt gọn gàng. 42-46. Thảo My. Thảo My vẫn đang có những phút thời gian nghỉ ở trên dàn bench. Tiếp tục là bóng của Thảo My. Đường chuyền cho Mouse. Đột phá và có 2 điểm với một tiếng banh shot thành công. 48-42. Cần phải có những pha lên điểm chắc chắn như vậy. Ở bên ngoài sân thì Ejim đang chuẩn bị vào sân. Thì chị đang có 3 lỗi cá nhân. Ném mid range không có điểm rồi. Rebound của Thảo My. Lên nào. Eliza. Vẫn đang gặp khó trong việc luân chuyển bóng. Bóng được trả lại cho Thảo My. Chưa có hỗ trợ. Tiếp tục là Thảo My. Bóng được đưa vào trong pin. Rất hay. Đang là 51-44. Thảo My đang là người cầm bóng. Chưa có điểm số được lên. Có rebound này. Rebound của Eliza nhưng bóng đã trở lại với Montana rồi. 51-44. Khoảng cách đang là 7 điểm. Dani Bartsch. Kích ra ngoài, có khoảng trống, ném 3 điểm thành công. 3 điểm dành cho Montana. Cú ném 3 đáp trả. Bóng trắng ra ngoài. Không có 3 điểm.
Mọi người lại điểm danh cho mình lại chữ ok nếu như đường hình đường tiếng đã ok trở lại nha. Bấm fake, double team rồi. Thủ rất giáp và đương nhiên là bóng sẽ quay trở lại với các cầu thủ bên phía Gonzaga. Q3 còn 49.5 giây. What a sequence from Bartsch back and forth to be the first Lady Griz into double figures and then to collect your 10th rebound as the Zags tried to go quickly. This Montana is not going away. Ace Gonzaga has tried to continue to Khoảng cách extend còn có this, 4 điểm thôi. Montana staying right with them. Thảo Vi đã quay trở lại sân. Cùng với đó là Ejim. 45 seconds to go in quarter number 3. The Bulldogs still a 4-point advantage. Cắt and shoot 3 của ném hơi vội của Maxwell. Cầu tấn công quay trở lại Montana. Họ còn 26 giây trên shot clock tấn công. 31 left on the game clock, about an 7-second differential between game and shot clock. Matt Koning will just Họ đang muốn tận dụng hết shot clock tấn công của mình. Chỉ còn 14 giây. Người đang chịu trách nhiệm phòng ngự đó là Thảo Vi. Có khoảng trống, ném 3 ngay. 3 điểm không thành công rồi, rebound của Ejim. Cơ hội tấn công trong 7 giây cuối. Đường chuyền nhanh. Eurostep lên rổ, có 2 điểm được lên dành cho Gonzaga. 2 điểm cực kỳ quan trọng để khép lại hiệp đấu thứ 3 này. Kéo khoảng cách ra thành con số 6. 53-47 trước khi khép lại hiệp đấu thứ 3. Hơn thì mọi người có thể vào ngay cái chỗ thập cẩm TV, có cái dấu gạch ngang, có cái thanh xem lại ở trên đó. Bấm vào thì khoảng 30 phút nữa. Sau khi khép lại trận đấu thì bọn mình sẽ up lại đường link lên nha. Rất nhanh thôi. Quảng cáo nhiều hơn cả NBA. Well, 10 minutes to go, and I think if you asked a Lady Griz fan, if you asked the team going into the fourth quarter, you're within striking distance. Đây để mình gửi lại cái đường link group xem bóng rổ. No doubt, a slight comparison to football team. If you said, hey, they're going to be X or 7-1 going into their bye, you can't pick the loss. Right. The same thing with the Lady Griz, right? There's been a lot of ebbs and flows in this game. Đây là link group xem bóng rổ nha mọi người ơi. Give them so much credit. They have not went away despite the relentlessness from Gonzaga. We've got a great fourth quarter in store. Và quay trở lại với hiệp đấu cuối cùng. Tỷ số đang là 53-47. Khoảng cách là 6 điểm dành cho Gonzaga. 6 điểm ở trong bóng rổ thì nó cũng không phải là bao nhiêu. Tiếp tục là một quả ném 3 điểm thành công. Số 13 của đối phương đang ném 3 cực kỳ cháy từ trong Q3 cho tới Q4 này. Khoảng cách lại còn có 3 điểm thôi. Vẫn là cái góc đó. Và một tiếng turnover của Gonzaga. 3 điểm cách biệt. Vẫn đang rất căng thẳng. Cần phải phòng ngự chắc hơn ở ngoài vòng bán nguyệt. Vẫn có 2 điểm nữa được lên dành cho Montana và khoảng cách còn lại 1 thôi. 5 điểm liên tiếp dành cho Montana để khởi đầu Q4. Hiệp đấu này vẫn khởi đầu nhưng hiệp đấu vẫn đang cực kỳ hay. Còn Gonzaga thì đang gặp khó khăn. Thảo Vi có bóng. Thảo Vi đột phá vào trong. Wide open và 2 điểm được lên dành cho Thảo Vi. Một điểm số quan trọng để ngắt mạch lên điểm của đối phương. Điểm số vừa rồi là điểm số thứ 7 của Thảo Vi rồi. Cần phải thủ tốt hơn ở ngoài vòng bán nguyệt để hạn chế những quả 3 trúng trả như vừa rồi. Lại trống rồi. Dani Bartsch ném 2 điểm thành công. Có một cú mid range ghi điểm. 54-55. Vẫn là 1 điểm cách biệt thôi. Mọi người điểm danh lại con số 25 phát nữa nào. Này là một trận đấu sân khách nên là áp lực cũng là tương đối lớn. Thảo Vi đột phá vào trong. Eurostep rất hay. Một tình huống hazy ở trên không trung để có một tiếng lên điểm vừa rồi. 4 điểm liên tiếp của Thảo Vi. Một pha hazy để loại bỏ được tầm chắn của đối phương. 57-54. Điểm số thứ 9 rồi. Khoảng cách lại là 3 điểm.
You don't share one with your sibling? Yeah, you know, I don't think so. Maybe we should do a Grizzly Radio Network Twitter. Okay, I like that. Share that one. Trọng tài bắt lỗi tấn công. Lỗi tấn công của Montana. Và bóng quay trở lại với Gonzaga. Mọi người có thể follow kênh TikTok của bóng cam nha, để có thể xem lại những highlight của chị em nhà Trương Twins để được up cũng ngay sau trận đấu thôi. Thảo My cũng đã quay trở lại sân. Thảo My có bóng, có screen của Ejim. Midrange có 2 điểm nữa. 6 điểm liên tiếp được ghi dành cho các cầu thủ Gonzaga và nó đều từ tay của Trương Thảo Vi. 59-54. Timeout đến từ Montana. Chắc chắn là phải timeout rồi khi mà Thảo Vi đang vào zone với 6 điểm liên tiếp. Rồi, chúng ta quay trở lại với 7 phút 42 giây cuối. Kaylynne Truong has taken over this fourth quarter. She has 11 points, but she is hitting some crucial baskets down the stretch to open up this 5-point advantage. Chào con mèo kêu go. Cắt nhiều up, ok thì cố gắng nha. Hết trận ngồi up luôn. Quay trở lại với 7 phút 40 giây cuối. Khoảng cách đang là 5 điểm dành cho Gonzaga. Link TikTok mình gửi ở trên nha. Có khoảng trống ném 3 ngay. Không thành công rồi. Rebound dành cho Gonzaga. Bóng được đưa cho Thảo Vi. Thảo My đang ở phía trên. Ejim ở trong bên. Quyết định đánh post up, đường truyền hay và tựa bảng có điểm. Đó là pha ghi điểm của Mark Hyben. 61-54, khoảng cách 7 điểm rồi. 8 điểm của Hyben. Có một cú steal từ Thảo My rất hay. Tiếp tục là cơ hội kéo điểm. Chậm lại rồi. Đang hơi dẫm vị trí. Thảo Vi có bóng. Đối mặt với số 23 của đối phương. Tiếp tục có một tiếng nỗ lực screen của Ejim. Ơ kìa, mất bóng rồi. Một tiếng để mất bóng của Gonzaga và cuộc phản công. Có 2 điểm được lên dành cho Dani Bartsch. 61-56. Thảo My hôm nay đang đánh cực kỳ nhiệt luôn. Có cho mình được 2 cú steal. Ném 3 điểm chưa thành công. Nhưng có rebound của các đồng đội. Chậm thôi. Thảo Vi wide open 3. Thảo Vi for 3. Trương Thảo Vi ném 3 điểm thành công ở góc không độ. Kéo khoảng cách dành cho Gonzaga lên con số 10. Và vừa rồi là điểm số thứ 12 của Thảo Vi rồi. Quá hay. Một nửa sau trận đấu Thảo Vi đang đánh bùng nổ. Tiếng ném 3 của đối phương đáp trả cũng là 3 điểm. Ném kinh thế. Thảo Vi là người cầm bóng lên. Ejim. Thảo Vi tiếp tục ném 3. Cadence 3. Back to back 3 của Trương Thảo Vi và buộc phải có timeout tới từ Montana. Hot end rồi. Một quý 4 phải nói là như rồng như phượng tới từ Trương Thảo Vi luôn. 2 quả 3 liên tiếp. Hiện tại thì Thảo Vi đang vươn lên là cầu thủ ghi điểm số 1 của Gonzaga với 17 điểm. Hiệu suất ném 3 là 3 trên 4. 4 kiến tạo. 1 rebound. Cuống cuồng timeout từ Montana. Khoảng cách bây giờ được kéo ra thành con số mấy rồi? 67-59, 8 điểm. Không biết chứ bọn Nam chúng nó đánh. Đúng rồi, bên NCAA Nam ấy, xem March Madness, xem cháy vãi chưởng. Xem đánh đúng kiểu là đánh hết sức luôn. Chung là đời sinh viên mà anh em. Quánh là phải nhiệt. Còn NBA thì một phần là bị chi phối bởi kèo cọt rồi nên là sự hấp dẫn nó cũng tùy thôi. Rồi chúng ta sẽ quay trở lại với 5 phút 30 giây cuối của hiệp đấu cuối cùng, hiệp đấu thứ tư.
giữa Gonzaga và Montana. Tỷ số đang là 67-59, khoảng cách là 8 điểm. Thì ném 3 của Marxen trượt rồi. Rebound của Ejim. Bóng quay trở lại với Thảo My. Đường chuyền nhanh lên phía trên. Ở phía trong là Eliza. Tranh chấp cực kỳ quyết liệt. Và trọng tài xác định sẽ là bóng luân phiên. Và bóng cho Gonzaga. Sẽ là bóng biên dành cho Gonzaga. Ở NBA thì tình huống vừa rồi sẽ là jumbo, còn ở những giải đấu thấp hơn thì sẽ là bóng luân phiên. Trọng tài lại thổi thêm một lỗi nữa, và đó là lỗi của các cầu thủ Montana. Phát bóng biên. Thảo Vi là người phát bóng biên. Bóng cho Thảo My, ném mid range, có điểm dành cho Thảo My. Đang là một quý 4 cực kỳ cháy của hai chị em nhà trường Twins. Một người thì liên tục có những cú steal, và vừa rồi thì vừa lên điểm đó là Thảo My. Còn Thảo Vi thì cực kỳ hot hand ở ngoài vạch 3 điểm. 69-59, khoảng cách là 10 điểm rồi. Cú ném 3 thành công. Ném thành công của Marxen. Vẫn đang rất căng nha, 7 điểm. Thảo My đường chuyền cho Ejim ở trong bên, có điểm luôn. Một kiến tạo dành cho Thảo My. 71-62, 9 điểm cách biệt. Cứ giữ cái nhịp liên điểm này là ok. Tiếp tục là Marxen. Marxen chắc phải cho Thảo My ra kèm. 71-62 right now. No matter what happens, if you're the Lady Griz, you gotta be. Lại là thủ hay. Suýt nữa có thêm một steal nữa dành cho Thảo My. 4 giây, 3 giây. Thả floater không có điểm. Và bóng lại tranh chấp cực kỳ quyết liệt ở dưới khu vực hình thang. Và sẽ tiếp tục là bóng luân phiên. Chưa xác định được là bóng dành cho ai. Có vẻ là bóng vẫn dành cho Montana. Và họ sẽ có lại 20 giây tấn công. Đang có 4 cầu thủ Gonzaga đang có trên 10 điểm. Một tiếng turnover của các cầu thủ Montana và bóng tự dưng quay trở lại với Gonzaga này. Một tiếng turnover của Marxen. Thảo My là người cầm bóng. Behind the back rất khéo. Bóng được đưa cho Eliza. Ejim đường chuyền hay, wide open dưới rổ, và chắc chắn là 2 điểm được lên dành cho Eliza. Điểm số thứ 14 của Eliza rồi. Và khoảng cách lớn nhất từ đầu trận được tạo ra. 73-62, 11 điểm cách biệt. Khi mà thời gian của quý 4 còn 3 phút 40 giây. Đây là số turnover của hai đội. Gonzaga có 10 và Montana có 13. Marxen đường chuyền có khoảng trống ở số 23 bên phía góc không độ của ném 3 airborne. Và tình huống bắt bóng bình tĩnh từ Ejim. Thảo My tiếp tục là người cầm bóng lên. Bây giờ thì đánh chậm thôi, không cần vội vàng. Ejim rất hay, một tình huống ball movement mà nó là tuyệt vời tới từ Gonzaga. Mở ra khoảng trống ở dưới rổ dành cho Ejim. Điểm số thứ 17. Và khoảng cách bây giờ là 13 điểm rồi. An toàn hơn rất nhiều, và timeout tới từ Montana. 3 phút và khoảng cách 13 điểm. Quan trọng là lối chơi của Gonzaga đang cực kỳ hay trong thời gian cuối trận đấu này, với những pha ball movement cực kỳ tốt và làm đối phương chóng mặt luôn. Quý 4 hiện tại thì Gonzaga đang tạm thời dẫn 7 điểm, 22-15. Talking with her going into her bench, and there was a little bit of an altercation back and forth, heat of the moment right now. 13 điểm thì có vẻ là yên tâm hơn một chút rồi. Trong hiệp này thì hai đội đang phạm tương đối ít lỗi. Một bên mới có 2 lỗi thôi, một bên là 1. Một quy được timeout mấy lần nữa. Này tôi chưa tìm hiểu. Này ngoài hiểu biết của tôi. Right at the time, right at the same time, wasn't pleased with the official. Frustrations boiling over just a little bit.
The Lady Griz will have one timeout to go. 3 minutes left, down 13. Coi như xong rồi á. Ở NBA mà tầm 3 phút dẫn 13 điểm là vẫn còn rất nhiều thứ để xem đấy. Còn ở NCAA thì chắc là cũng đỡ hơn. Tổng trận là 7 timeout à? Thế là bằng NBA à? NBA hình như là cũng 7 timeout. And now Brian's getting an head coach Holsinger's getting an explanation from one of the officials, Coach Lisa Fortier. She got a explanation from the officials on the other end. I don't think anything was handed out. There was, oh, maybe there was a technical as I say that. Tổng trận mỗi đội được timeout 4 lần à? Okay, cảm ơn Trâm Anh nha. Alo alo, quay trở lại rồi anh em ơi. Khoảng cách đang là 15 điểm rồi, 77-62. 2 phút 20 giây cuối. Thảo Vi là người có bóng. Có hỗ trợ. Đường chuyền dành cho Eliza. Đây là Thảo My. Đường chuyền vào phía trong. Eliza vẫn bắt được bóng. Xoay sở khéo và câu về 2 quả ném phạt dành cho Eliza. Linh trở lại rồi. Hôm nay thì Thảo My đang có 11 điểm, Thảo Vi có 17 điểm, Ejim có 17 và Eliza có 14. Cùng với đó Maxwell cũng có 7 điểm, cùng với Hoiben cũng đang có 8 điểm ngày hôm nay. 2 quả phạt dành cho Eliza. 1 phạt thành công. It'll be interesting to watch because Gonzaga plays in Pullman against Washington State their next game. Of course, the Lady Griz next opponent, Washington State, who is ranked 24th in the country. It'll be 2 phạt cực kỳ chính xác và khoảng cách bây giờ đã là 17 điểm rồi. 17 điểm cho 2 phút cuối thì thua hộ luôn. Dani Bartsch đột phá, đường chuyền ra góc không độ. Chưa có khoảng trống để ném và một steal nữa. Một tình huống phòng ngự cực tốt của Thảo Vi. 1 phút 46 giây có lẽ là xong rồi. Như vậy là vẫn sẽ còn bóng biên dành cho Montana. Chạy bài tốt này, khoảng trống ném 3 điểm, thành công. 3 điểm được lên dành cho Montana. 79-65, 14 điểm cách biệt. Thảo Vi, đường chuyền dành cho Ejim. Trọng tài xác định là có một tình huống phát bóng biên. Bóng biên dành cho Gonzaga. 1 phút 30 giây cuối thôi. Chiến thắng đang ở rất gần với Gonzaga rồi. Saw the team last year, excited about this year, seeing them in person, there is a lot to like, and MJ Bruno, her toughness, phạt bóng biên của Thảo Vi. Thảo My có bóng này. Ejim. Có hỗ trợ của Ejim. Trọng tài vừa thổi một tình huống phạm lỗi của Montana. À không, như vậy là một lỗi moving screen. Moving screen của Ejim. Ejim đã mắc 4 lỗi cá nhân. Nhưng bây giờ cũng không quá quan trọng khi mà thời gian của Q4 cũng đã gần khép lại rồi. 1 phút 24 giây thôi. Có một cú steal nữa này, nhưng chưa được. Không có end one. 2 quả phạt dành cho Montana. Suýt nữa thì có một steal dành cho Thảo Vi. Bây giờ thì các cầu thủ Gonzaga chỉ cần cố gắng cầm trái bóng thật lâu thôi, tận dụng hết những thời gian shot clock tấn công, thế là đủ rồi. Một pha thành công. Money for the local YMCA. She was doing it through a shirt fundraiser with the words Farman. Khoảng cách có kéo xuống còn 13 điểm. Và bây giờ là 12. Với quả ném phạt thứ 2 cũng thành công. Thời gian là 1 phút 12 giây. Có lẽ là cũng không đủ để cho Montana nghĩ về một trận đấu lật ngược thế cờ. Bắt trap cả sân rồi. Thảo Vi, pha sộc qua vị trí của 2 cầu thủ phòng ngự bên phía Montana và Thảo Vi đem về được một tình huống phạm lỗi của đối phương.
Coi lại trận này ở đâu á? Coi lại trận này ở trên thập cẩm luôn nha. Như vậy là sẽ có 2 thiếu ném phạt dành cho Thảo Vi và cơ hội nâng cao số điểm dành cho Thảo Vi này. Một phạt thành công của Thảo Vi. 80-67. Này Thảo Vi đánh tốt đừng hỏi luôn. 18 điểm, 5 kiến tạo. Và vừa rồi là điểm số thứ 19. 19 điểm dành cho Thảo Vi. MVP là cái chắc. Dani Bartsch ném 3 điểm. Ái chà, hôm nay Montana ném 3 cháy thật. Nhưng mỗi tội là hơi muộn rồi. Hơi muộn màng. 81-70. 11 điểm cách biệt, còn 49 giây. Thảo Vi tiếp tục có bóng. 44 seconds to go. Gonzaga 81, Montana 70. This is the 35th all-time meeting Eliza. Tiếp tục là Thảo Vi. Đường truyền ra ngoài hợp lý này. Vẫn đang tiếp tục luân bóng để cố gắng dùng hết thời gian tấn công. Maxwell chốt sổ bằng một quả ném 3. 84-70. Maxwell có một cú ném 3 coi như là chốt sổ luôn. 83-70, 13 điểm cách biệt rồi. Thua làm sao được, 28 giây gỡ nào được 13 điểm. The model of consistency is there, and it's always nice to see. But I will say, Ace, from a big picture standpoint, it is so great that this regional rivalry has been restored again. I know that Gonzaga, Montana, both fan bases get fired up. 28.2 giây dành cho quý 4 và chiến thắng đang gần như là nằm trong túi của Gonzaga rồi. And I mean, it makes sense too. It's a doable drive. You're not, pouring a bunch of money into a flight for a non-conference. You're just taking a short 3+ hour bus drive from Spokane to Missoula and vice versa. Wouldn't be surprised. Tiếp tục một quả ném 3. Lần này thì cú ném 3 airborne nhưng vẫn còn bóng biên dành cho Montana. Tình huống bắt rebound không thực sự chắc chắn của Gonzaga. Nhưng mà đến thời điểm này thì mọi thứ cũng không còn quá quan trọng nữa rồi. Khi kết quả đã gần như là an bài. 15 giây. Đột phá vào phía trong. Spin move. Thủ hay tới từ Thảo Vi. Nhưng vẫn là bóng biên dành cho Montana. Nhưng mà cũng không sao cả. Cũng không sao cả, 4 giây cuối và chúng ta sắp được ăn mừng chiến thắng đầu tiên của chị em nhà Trương Twins trong màu áo của Gonzaga tại NCAA mùa giải mới. Ném 3 điểm cũng trượt luôn và rebound dành cho Gonzaga và trận đấu khép lại. Chiến thắng của Gonzaga Bulldogs trước Montana GRIZZLIES trong trận đấu đầu tiên của NCAA mùa giải mới trong chuyến làm khách này. Xong rồi.